Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tang Thư Sinh Tự Tập 30. Sau khi mô tả sự hiển lộ của chân tâm, Tứ Thư Tây Tạng tiếp tục nói đến một vấn đề quan trọng hơn. Đó là một người có thể ở lại trong trạng thái ấy được bao lâu. Theo cuốn sách, khoảnh khắc chân tâm hiển lộ có thể đến với tất cả mọi người, nhưng khả năng an trú trong đó lại hoàn toàn khác nhau. Sự khác biệt nằm ở định lực và sự tu tập được tích lũy từ khi còn sống. Người chưa từng rèn luyện tâm thức thường chỉ tiếp xúc với trạng thái ấy trong một khoảng thời gian rất ngắn, rồi nhanh chóng bị các tập khí và nghiệp lực quen thuộc cuốn đi. Ngược lại, những hành giả đã có công phu thiền định sâu sắc được cho là có khả năng duy trì sự tỉnh thức lâu hơn trong trạng thái đó. Chính vì vậy mà các truyền thống Tây Tạng luôn xem việc tu tập lúc sinh tiền là sự chuẩn bị cho thời khắc này. Đến đây, cuốn sách bắt đầu đối mặt với một khó khăn rất lớn. Làm sao diễn tả một trạng thái vượt ngoài ngôn ngữ bằng chính ngôn ngữ? Đó là lý do các danh sư thường phải dùng những hình ảnh như ánh sáng, bầu trời trong suốt, tinh quang, biển lớn, không gian vô tận. Nhưng đồng thời, họ cũng liên tục nhắc nhở rằng những hình ảnh ấy chỉ là phương tiện diễn đạt, không phải bản thân thực tại. Bởi nếu hiểu theo nghĩa đen, người đọc rất dễ tưởng tượng rằng cõi sáng là một nơi chốn nào đó, một cảnh giới đẹp đẽ, một thế giới tràn ngập ánh sáng, hay một thiên đường huyền bí. Trong khi đó, các danh sư lại liên tục cảnh báo rằng đó là một ngỗ nhận. Những lời mô tả trong kinh sách cũng vậy. Chúng chỉ đang cố gắng hướng người đọc về một thực tại mà ngôn ngữ không thể diễn đạt trọn vẹn. Vì thế, nếu quá bám vào các hình ảnh hay khái niệm được sử dụng, người ta rất dễ đánh mất điều mà các danh sư đang muốn chỉ tới. Vậy tâm bất nhi là gì? Đại sư Chogyam Trungpa cho rằng đây là điểm dễ bị hiểu lầm nhất. Bởi khi nghe nói đến một trạng thái an lạc hay sáng tỏ, chúng ta thường mặc nhiên hình dung rằng phải có một người đang trải nghiệm trạng thái ấy. Nói cách khác, luôn có hai phía. Một bên là người cảm nhận, một bên là điều được cảm nhận. Nhưng theo mô tả của Tứ Thư Tây Tạng, ở tầng sâu nhất của chân tâm, sự phân chia ấy không còn tồn tại. Không còn chủ thể và đối tượng, không còn người quan sát và vật được quan sát, không còn cái tôi đang đứng tách biệt với thế giới. Ở trạng thái bản ngã đã tiêu tan hoàn toàn này, tất cả đều là cái vô cùng đồng nhất và đồng bản thể. Đó là điều mà triết học Phật giáo gọi là bậc nhị. Là khi vượt qua mọi ranh giới của tư duy thông thường trong đời sống hàng ngày, tâm thức vận hành bằng sự phân biệt. Ta liên tục chia thế giới thành hai phía, mình và người, được và mất, yêu và ghét, sinh và tử. Nhưng theo các danh sư Tây Tạng, những sự phân chia ấy đều xuất hiện cùng với bản ngã. Khi bản ngã tan rã hoàn toàn, nền tảng của sự phân biệt cũng không còn nữa. Đó là lý do trạng thái này được gọi là tâm vô phân biệt, hay trạng thái bậc nhị. Không phải vì mọi thứ biến mất, mà vì cách nhìn chia cắt của bản ngã không còn vận hành như trước. Điều mà tù thư Tây Tạng muốn hướng tới vì thế, khi đọc những đoạn mô tả về cõi sáng, điều quan trọng không phải là cố tưởng tượng xem cảnh giới ấy trông như thế nào. Ngài không muốn mô tả một nơi chốn. Ngài đang cố mô tả một trạng thái của nhận thức. Một trạng thái trong đó mỗi giới hạn do bản ngã tạo ra tạm thời được tháo bỏ. Đó cũng là lý do các danh sư luôn nhấn mạnh rằng cõi sáng không phải là một cảnh giới để đi đến, mà là một thực tại vốn luôn hiện hữu. Chỉ vì bị che phủ bởi vô minh, chấp ngã và các tập khí, nên con người không nhận ra mà thôi. Và chính khi những lớp che phủ ấy tan rã, điều được gọi là tâm bất nhi mới bắt đầu hiển lộ. Khi bước qua cõi sáng, sự an trú vào đó lâu hay màu hoàn toàn tùy thuộc vào định lực và công phu tu tập lúc sinh tiền của mọi người. Có bậc thượng sư kinh nghiệm được trạng thái này trong vòng vài giờ, vài ngày, thậm chí là vài tháng hay vài năm. Hiển nhiên, nếu có thể định tĩnh an trú mãi mãi trong đó, họ đã đạt thành tựu giải thoát tối hậu, trở thành các vị hóa thân tự tại, có quyền tự chọn nơi chôn và nhân duyên để tái sinh cứu độ chúng sinh.
Đối với người bình thường không có tu tập, sau khoảnh khắc lóe sáng ngắn ngủi của chân tâm, họ sẽ rơi vào trạng thái thiếp đi mê mẩn trong một thời gian dài, khoảng 3 ngày. Lúc này, các tập khí, thói quen cứ lưu trữ trong tàng thức bắt đầu tự động thu xếp, chuẩn bị cho các giai đoạn sau của cõi trung ám. Giai đoạn hội quang phanh chiếu. Tòa án của định luật nhân quả sau khi tìm hiểu về cõi sáng và trạng thái tâm bất nhi, Tứ thư Tây Tạng tiếp tục mô tả một tiến trình đặc biệt của thần thức. Ngay sau khi chạm vào ngưỡng cửa của cõi sáng, thần thức sẽ trải qua bước đi đầu tiên mang tên hội quang phản chiếu. Đó là sự đối diện với chính mình. Khi này thần thức dần dần tỉnh lại sau những cơn hôn trầm ngắn. Lúc này, do cấu trúc thể xác đã hoàn toàn rã rời và các năng lượng thuộc bản ngã tạm thời bị bóc tách, người chết sẽ bước vào giai đoạn hội quang phản chiếu một cách trọn vẹn nhất. Cổ thư không mô tả đây như một cuộc xét xử bởi một vị thần linh bên ngoài. Không có một vị quan tòa ngồi phán quyết. Không có một đảng quyền năng nào đứng ra kết tội, mà chính tâm thức của người đã chết tự đối diện với toàn bộ những gì mình đã sống. Thần thức sẽ được xem lại toàn bộ cuốn phim cuộc đời. Theo cách diễn tả của Tự thư Tây Tạng, mỗi hành động, lời nói và ý nghĩ của một đời người đều lần lượt hiện lên. Những việc từng làm, những lời từng nói, những quyết định từng lựa chọn, tất cả đều xuất hiện một cách rõ ràng và đầy đủ. Một quá trình diễn ra hoàn toàn tự nhiên. Khi còn sống, con người thường nhìn thế giới qua rất nhiều lớp màng. Lợi ích cá nhân, thành kiến, tự ái, sợ hãi, ham muốn. Những lớp màn ấy khiến chúng ta luôn có xu hướng biện minh cho bản thân. Ta dễ dàng nhớ những điều mình làm đúng, nhưng lại quên những tổn thương mình đã gây ra cho người khác. Ta thường nhìn thấy lời của người khác rõ hơn lời của chính mình. Thế nhưng theo Tứ thư Tây Tạng, ở giai đoạn này, những lớp màn ấy tạm thời không còn hoạt động mạnh như trước, vì lúc này cấu trúc bản ngã đã tạm thời suy yếu. Tàm độc tham sân si không còn hoạt động mạnh như khi còn sống. Cho nên sự nhìn lại ấy mang tính khách quan hơn rất nhiều. Người ta không còn dễ dàng tự biện hộ cho mình, không còn đổ lỗi cho hoàn cảnh, không còn trách người khác, không còn khả năng che giấu sự thật trước chính lương tâm của mình. Vì thế, các danh sư Tây Tạng cho rằng đây là thời điểm mà con người nhìn thấy bản thân mình một cách trung thực nhất. Tuy nhiên, cần hiểu rằng chữ xem lại chỉ là một cách mô tả. Nó không nhất thiết phải là một cuốn phim theo nghĩa đen. Nó là một quá trình tâm thức tự nhận biết những dấu ấn nghiệp lực đã được tích lũy trong suốt cuộc đời. Nói cách khác, đây chính là sự vận hành tự động của định luật nhân quả. Những hạt giống nào được gieo nhiều nhất? Những khuynh hướng nào được nuôi dưỡng mạnh nhất? Những thói quen nào đã trở thành bản chất? Tất cả bắt đầu tự động hiện hành, không ai thường, không ai phạt, chỉ có nhân đi đến quả. Chỉ có những gì đã gieo bắt đầu trở thành những gì sẽ nhận. Vì vậy, trong cách nhìn của Tự thư Tây Tạng, tòa án, sau khi chết không nằm ở đâu xa, nó nằm ngay trong chính tâm thức của mọi người. Và vì thẩm phán công bằng nhất cũng không phải một quyền lực bên ngoài, mà chính là định luật nhân quả đang âm thầm vận hành từ đầu đến cuối. Cuốn sách không mô tả đây như một sự trừng phạt. Ngược lại, đây là một sự nhận biết, một sự hiểu ra người chết không chỉ nhìn thấy mình đã làm gì. Họ còn nhìn thấy những hệ quả mà các hành động ấy đã tạo ra. Một lời nói tưởng như vô tình có thể đã làm tổn thương ai đó trong nhiều năm. Một hành động tử tế nhỏ bé có thể đã thay đổi cuộc đời của một con người khác. Những điều khi còn sống ta không nhận ra hoặc không để ý, lúc này trở nên rõ ràng hơn. Vì thế, các danh sư Tây Tạng cho rằng đây là thời điểm thần thức trực tiếp kinh nghiệm định luật nhân quả. Không phải như một học thuyết triết học, không phải như một niềm tin tôn giáo, mà như một sự thật được thấy tận mắt. Người ấy hiểu vì sao mình gặp những biến cố nhất định, hiểu vì sao một số mối quan hệ xuất hiện trong đời mình, hiểu vì sao những niềm vui và đau khổ đã xảy ra. Không phải vì may rủi, không phải vì sự sắp đặt ngẫu nhiên, mà vì vô số nguyên nhân và điều kiện đã được tạo ra từ trước. Theo cách nhìn của Tứ thư Tây Tạng, đây chính là khoảnh khắc mà định luật nhân quả tự hiển lộ. Không cần ai giảng giải, không cần ai kết tội.
Trong trạng thái minh mẫn này, họ sẽ tự ý thức và thấu hiểu một cách sâu sắc định luật nhân quả và tự nhận lấy trách nhiệm đối với những gì mình đã gieo. Chính từ sự nhận biết ấy, các hạt giống nghiệp lực bắt đầu được sắp xếp lại một lần nữa, chuẩn bị dấn thần thức, bước sang giai đoạn tiếp theo nơi những khuynh hướng thiện ác tích lũy trong cả một đời sẽ dẫn kết tịnh thành phương hướng tái sinh mới. Quá trình tâm thức tự sắp xếp, cân đo đem các hạt giống nghiệp đã gieo, từ đó định hình và chuẩn bị sẵn sàng các yếu tố cấu thành nên thọ mạng và số phận cho kiếp sống tương lai. Một quy trình chuyển dịch hoàn toàn tự nhiên, sòng phẳng và không thể đảo ngược. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.